là một chuỗi những thử thách. Mỗi thử thách là một cánh cửa. Có những cánh cửa không dành cho bạn, nhưng cũng có những cánh cửa đang chờ bạn bước tới, mở nó ra theo cách của riêng mình. Tôi là Thái, Trần Nguyên Thái. Cũng là ngày xưa đã từng vận động viên bơi lội tại Điền Kinh. Tôi vẫn thường nói với các bạn là có môn thể thao rất phù hợp cho các bạn. Nếu các bạn có nghề khác thì đấy là cái công việc của bạn. Nhưng mà nếu các bạn chưa có nghề khác thì nên thể thao để hòa nhập cộng đồng và nâng cao cái tự tin của mình. Đầu tiên là Lại Thị Ngọc Ánh, mình là vận động viên của đội Điền Kinh khuyết tật Hà Nội. Nhờ có đội Điền Kinh khuyết tật thì mình cảm thấy tự tin hơn rất nhiều. Ngày xưa mà ví dụ như thời con gái đi ra đường để mặc quần dài, đi tất, che chắn các kiểu, che đi là người ta không nhìn thấy mình khuyết tật. Ngày trước ấy thì bản thân tôi thì thực ra là rất mặc cảm. Cái tật của mình thì nó xấu mà, giàu. Khi xuống bơi rồi chẳng hạn, ví dụ bơi ngày xưa đi bơi chẳng hạn nhé, thì là phải đi sớm, xong một ngày đến đông là mình về, đấy, an toàn, cái kiểu thế, rất xấu mà. Cái lúc mà tham gia những người khuyết tật này thì được bơi những người như mình, được thi đấu những người như mình, cũng họ bị chân này, họ bị tay này, xong họ bị tật các tật, ví dụ lưng liệt chẳng hạn, thì mình cảm thấy ở cuộc sống này cũng có rất nhiều cái vất vả hơn mình so sánh như vậy mình còn hạnh phúc chán. Điển hình như bạn Trường Cờ Vua, bạn mù hoàn toàn, chỉ có là đi bằng gậy. Thì tôi có hỏi Trường là Trường em đi nào? Em đi từ Cầu Diễn đi ra, chuyển xe buýt đi 32 xong đi 50, xong rồi từ chỗ điểm xe buýt vào chỗ Khúc Hạo một bên Đường Phong đó, bạn đi trơn tru, rất tự tin, mình phục chết đi được ấy. Thế thì bạn có nói câu này, chị mà cứ em chị cũng thế. Ý bạn nói là bạn rất là vươn lên, không ở nhà được. Chị bảo là thôi chị không ngủ, chị chỉ cụt thôi, chị què thôi. Thế nói câu đấy xong rồi hai chị em cười chứ. Mình tên là Đỗ Văn Trường, cũng thuộc là một số của đội cờ vua của đội khuyết tật Hà Nội. Chị em quen nhau thì thấy hợp nhau thì hay chuyện trò, hay chia sẻ. Chị thường xuyên cũng hay chia sẻ nói với mình là khi lúc tập thì là lúc thi đấu, và lúc thi đấu thì là lúc tập. Muốn tốt được thì lúc tập phải nghiêm túc. Cái thứ hai là lúc mà thi đấu thì nó mình hay bị tâm lý, nó hay bị căng thẳng, thì chị bảo cứ coi như lúc vào thi đấu thì coi như lúc tập, thì là nó sẽ cái tâm lý nó giải tỏa đi. Khi nào mà cảm thấy thật căng thẳng thì là hồi hộp thì cứ hít thở đều thật sâu, hít thở đều. Thì là nó sẽ lấy lại những cái đấy thì mình đã áp dụng thử nó đúng là hiệu quả. Cô toàn bảo mình là tại sao mà lại tập như sợi bún này, tập hẳn hoi như thế nào, nhưng mà với cái tính bướng mình thì không chịu nghe. Mình cái năm đấy là mình cũng may mắn mình được sếp mình cất nhắc cho mình đi thi Paragame đầu tiên năm 2017. Thì mình để thua cô thì khoảng 7 cm, tức là thua khoảng cách khoảng một bước chân. Thực sự là cái lần đấy mình cũng thấy là mình thua người ta, thắng nên mình cũng khóc. Lần đầu tiên thi đấu ở bên nước ngoài không được cũng khóc mà không ăn cơm được. Mình về mình mới nói chuyện với Thái mà cô còn tiếc quá, con thua cô một bước chân. Xong cô Thái mới gõ đầu cô Thái bảo là dốt lắm, lúc cô bảo tập thì không chịu tập, đến lúc đi thi rồi thua bây giờ trách ai, là tập tốt lên. Thi đấu đầu tiên của năm 2001 tại Paragame ở Malai, cái cự 50m mà bơi xài cái tự do ấy, thì tôi là phạm quy. Ở cái môn bơi nhá thì phạm quy một lần thôi đã loại rồi, bởi nên mình bị rất một cái huy chương rất là tiếc ấy. Thế là cự sau thì tôi chững lại một tí, khi xuống nước rồi tiếp nước rồi thì dùng sức và dùng ý chí bơi và cứ thế là bơi thôi. Trong thành tích đấy thì rất là tốt. Đấy là cái cự ly 50m bơi ếch phá của bạn vận động viên bơi của Nhật, và rất là hạnh phúc. Khi mà mình chiến thắng là mình không nhớ lâu lắm, nhưng mình chỉ muốn thua là mình nhớ lâu. Cái năm 2007 đấy là giải toàn quốc, thì mình có một cái trận thua như này mình nhớ đời không bao giờ quên được. Nghĩa là khi là
mình biết là mình cũng chuẩn bị thắng rồi. Mình cũng vẫn biết là cái nước cờ đấy là họ dình mình để họ đánh là mình thua đấy. Nhưng ngoài ra mình mà đi nước khác thì là mình sẽ thua, nhưng mà mình đang giữ tốt. Cuối cùng trong một hai giây mình nhãng đi, quên đi, mình lại đi chỗ khác, thế là họ đánh vào cái nước cục đấy, chỉ một nước duy nhất là hết cờ. Đấy là cái nước mà mình nhớ nhất, cho đến bây giờ mình vẫn nhớ cái nước cờ mình thua. Đợt mà tôi bị viêm da cái hết năm 2004 là tôi xin sang môn điền kinh. Thế thì cái đợt mà đi tập huấn trong Nhổn có gặp Bùi Thị Nhung, vận động viên nhảy cao của Việt Nam. Chị ơi cố lên nhá, chị rất có lợi thế về hơi bơi. Cái câu nói của bạn Nhung đó, động lực rất là tốt. Cái năm 2003 thì cái Paris Games nó tại Việt Nam, tôi vẫn ở môn bơi, thì có một bạn trọng tài nữ, thì bạn có làm trọng tài cái giải bơi khuyết tật đó. Thế các bạn ấy, người đó nhìn thấy các bạn khuyết tật thì bạn nói với cả mẹ bạn này: ôi mẹ, lần sau con không làm giải đâu. Sợ lắm. Bạn có một từ rất sợ lắm, cho nên nói rất là sợ lắm, cho nên nói như thế cũng đúng thôi. Vì đã bao giờ họ nhìn thấy như thế đâu. Khuyết tật ra ngoài đường thì rất là ít. Cộng thêm là những cái mà ví dụ như là về cái trang phục chẳng hạn nhá, thì hầu môn bơi hầu như lột tả tất, trừ cái áo bơi, quần bơi đừng rất rõ, nên là bạn sợ mà còn đen nữa chứ. Mình là con gái mà ai có thích yêu cái đẹp, bạn cứ thử nghĩ rằng là con gái mà lúc nào cũng chảy sân nắng chang thì vẫn tập một môn kia thì nhễ nhại, và dù có bôi kem chống nắng đi chăng nữa thì nó vẫn không thể nào mà át đi được cái ánh nắng này. Là phụ nữ nhưng mà bị tàn nhang vì là chạy nắng quá nhiều lúc cũng nản lắm, tại vì là không thể nào mà điệu được như các bạn nữ khác, cảm thấy chạy lòng, tại vì da sao nhiều khi không phải làm soi gương, sao da lại đen thế này, nhìn mặc quần áo nhìn cái nào cũng không hợp, tủi lắm. Chấn thương thì đợt năm 2005 sang Philippines thi đấu thì vì sốt ruột, cộng thêm kiểu như là nhiều cái hồi hộp chuyển môn nữa, liệu có làm được không, liệu có làm tốt không. Thế xong bao nghĩ nó dồn chân thì khởi động vào cái nền bê tông, chấn thương cái mấy cái xương ở cái đường cái ngón ấy đó. Thế là nhưng mà khi khởi động rồi nó đau nhói mà cảm rất là sợ, không biết làm thế nào. Trong cái hành lang mà chờ vận động viên ra thi đấu thì trong hành lang chờ đấy thì có một dàn bác sĩ Thái Lan, thì cũng trao đổi với họ bằng ký hiệu thôi. Thế là họ hỏi bằng ký hiệu là bao giờ thi đấu. Thế họ bằng ký hiệu ký hiệu ấy, thì tôi trả lời là tôi mới hỏi là giờ đấy. Thế là ghi giờ cho họ. Thế họ bảo chờ 15 phút. Thì trước thi đấu khoảng 5 phút thôi, họ làm cho một chút gọi là bôi thuốc và mặt trên và dưới bàn chân, mà họ lấy những cái ngón tay của họ cào ngược ra. Thì thi đấu 100 mét xong, huy chương vàng đầu tiên tôi thắng họ một tí thôi, coi trọng tài phải dìu, không đi nổi, thi đấu xong lại đau. Mình cũng nhiều lần tập, ví dụ như là mình được phát dụng cụ chân giả mới, mình tập nhiều lần ở trên sân, mỗi lần cố gắng gượng ấy, thì là vượt quá cái khả năng sức của mình ấy. Thì chân này có thể là như là kiểu như là chân nọ đá chân chiêu, mình ngã trên sân bất kỳ luôn, ngã rất nhiều lần xong lại đứng lên để chạy tiếp. Các bạn khiếm thị thì buộc kính đeo thì phải đeo để dán cái băng kính đen, và xuất phát thì có người đưa lên, và trước khi tiếp cận vào đích thì có trọng tài họ cầm một cái que, trên đầu que có một quả bóng bông, họ gõ nhẹ vào đầu trước khoảng độ 1,5 m 2 m là tiếp đích. Và khi tập luyện thì một số các bạn khiếm thị chẳng hạn thì không có cái bóng như vậy, thì có thể thiếu người hoặc thiếu ấy, thì ví dụ như anh Tuấn mà bơi lội mà bị khiếm thị mà ngày xưa cùng bơi cùng tôi ấy, thì anh cũng bị biêu chán
bạn tay chân thì các bạn bơi thì phải đích để là vào bằng đầu. Có chứ, nhiều. Họ không tin bạn thấy làm sao kém mắt chơi được cờ vua, vẫn chơi bình thường. Nếu không tin thì có thể là chơi luôn cùng được. Đấy, ví dụ mình chơi thì cho họ đặt quân, mình không cần quân, mình chỉ đọc nước lên tôi cho họ đi thôi. Thì lúc ý thì họ đúng là thán phục. Mình muốn chứng minh được cái khả năng là mình chỉ bị hỏng mắt thôi, chứ còn các cái trí lực, thể lực thì mình vẫn hoạt động cũng không kém gì. Có một trường hợp người quen của chị bán vé về bơi cho Mặt Hổ. Thế thì anh ấy làm như thế nào? Khi mà anh ra, anh ấy đưa con ra thì lấy số điện thoại xong rồi gặp nhau. Thế anh nhìn này, nhìn bàn tay của tôi này thì anh hỏi em thế ai dạy con anh bơi? Thế thì tôi mới nói là anh đánh tên anh vào trang bảng, đánh tên VV Trần Nguyên Thái lên. Anh xem lúc anh bảo ô thế là em à? Vâng. Thế em dạy con anh bơi không? Có. Tức là cái từ có của anh rất là phục. Sao mình thấy cảm thấy nhẹ nhõm, nhưng mà thế là không tin tưởng. Thế là dạy con anh bơi thời gian thì chỉ cần khoảng độ trong vòng một tuần rưỡi là anh ra nghiệm thu con bơi đủ 50 mét. Thế là anh bảo được rồi chị ạ. Thế là bưng một chồng mắt ở trên khỉu tay của nó, cái bàn tay của nó này, nó tròn chồng mắt lên tay nó, và ngoại nó ốp mày vỡ bây giờ không vỡ được bà, và cái yên trí con hàng không bao giờ vỡ trong đền mà. Thời gian năm học 22 thì ông giáo sư Đỗ Xuân Hợp là ông nội của bạn Đỗ Kim Thanh, thì thời gian đó tôi có đến chỉ những bài tập hoặc là giúp đỡ bạn ấy. Ở đây ông bảo, thế ông xem tay ông lúc ông bảo là con về con hỏi kiến bố mẹ nếu đồng ý ông lắp bằng tay giả cho hoàn toàn miễn phí viện và miễn phí tay. Nếu đồng ý sớm thì làm sớm chất liệu tốt hơn. Thế ông mới tả là ông sẽ phải cưa bàn tay, tức là gọt bàn tay của cháu đi cho nó nhọn, thì mới cho bàn tay giả vào được. Thế thì tôi về chia sẻ bố mẹ bảo tùy con. Nếu con đồng ý làm tay giả hoặc sau này làm giả, bố mẹ góp tiền vào để con làm tay giả. Bàn tay để này thôi nhưng mà tôi đã xách nước này, hoặc là xách độ cân gạo 10 cân hoặc là 20 cân chẳng hạn, xách được. Và cốc nước tôi để không bị rơi, bát cơm tôi để không bị rơi. Đấy là lần đầu tiên của cái năm lớp 12. Và lần nữa là năm 2001 tôi thi đấu xong cái giải quốc tế ở Malai. Thì khi về Hà Nội, khi Việt Nam, ban đầu tôi vẫn tập ở sân hàng đẫy. Thì có một người bạn, người bên Mỹ, thì họ mới tìm tận nơi, họ nói mới trao đổi với huấn luyện viên chạy. Đấy là họ hỏi swimming, tức là không biết tên nhưng mà họ hỏi swimming, tức là mình là bơi không, bản thân tôi là bơi không. Họ vào, họ trao đổi với huấn luyện viên đó, bảo với tôi là họ sẽ làm tay giả cho tôi, mà tôi không làm đâu. Bảo sao là vì người ta sinh hoạt được, người ta chỉ xấu thôi. Thế là bạn người Mỹ đang đưa tay này. Thế là hai lần là tay giả tôi không làm. Vì tôi nghĩ là thôi thì cuộc sống thì cái hình hài mình như vậy chẳng hạn, nếu mà gọt rỗ lên mà cái công việc nó tốt, mình sinh hoạt nó thuận lợi hơn chẳng hạn, thì tôi sẽ làm để đẹp thôi, tôi không cần. Tôi được may mắn là có mẹ. Bố thì cũng thương, nhưng mà cách nhìn nhận của bố nó khác hẳn. 4 con khuyết tật thì che đi, nhưng mà mẹ thì không, mẹ để con tự nhiên và cũng hướng con một cái công việc là nếu con đi học chẳng hạn, con cố gắng học, ngoài giờ học thì con cố gắng kiểu như là xem công việc gì đấy chẳng hạn, ví dụ làm quét nhà, quét sân, thế thì hướng như mình làm thế thì tôi làm, và mọi chuyện đều mẹ hướng dẫn. Và mẹ là người quý nhất. Đi thi đấu ở trên ở Ba Game năm 2001 đầu tiên thì cái cự ly 50m thì có nghĩ đến mẹ, và thành công thì vừa nghe nhạc quốc ca của Việt Nam và vừa nghĩ đến mẹ, luôn nói từ con rất yêu mẹ, rất yêu. Chỉ nghĩ một điều này làm sao có bất cứ con đi đâu, làm ở ngoài cũng thế, ở trong cũng vậy, cẩn thận, thực thà, tử tế, đừng có điêu chắc.
thế là được rồi. Tôi đi học xong thì tôi cũng là cái công việc nhà đi nhặt nhạnh vận động viên, đi tìm kiếm tài năng, tìm các bạn để nối. Thì tôi tìm được một bạn là Ngọc Ánh ở bên Bắc Ninh, sinh năm 92. Bạn bị mất cùng với bàn chân trái trên mắt cá khoảng độ 4-5 cm rồi đấy. Đưa bạn vào và cũng nói là đây là công việc cũng làm. Nhất tập luyện thì nó khỏe mạnh là một, cái thứ hai là phong người nó gọn là hai, cộng thêm ở bên trên cái giải quốc tế, trong nước quốc tế là vận động viên hiếm thì người ta làm được, mình cũng làm được. Tại vì bạn ở quá xa, ở Bắc Ninh cơ mà, thì tôi có hỗ trợ bạn là ở với cô có gì con ăn đấy, thì giúp đỡ bạn ấy làm sao là bạn đi cùng cô rồi tập luyện, rồi để hướng các bạn vào những con đường, và bạn ấy cảm thấy tự tin bạn đã làm được, và tôi cảm thấy rất là tự hào, rất thích. Bây giờ thì mình đã lập gia đình rồi, mình có một bé trai. Khi mà hòa nhập vào với công việc cùng với đồng đội, với những người khuyết tật như mình cảm thấy hòa đồng hơn, mình ra cuộc sống xã hội bên ngoài mình cảm thấy tự tin hơn. Mình có thể mặc quần ngắn, mình cũng có thể mặc váy, miễn là mình thấy mình đẹp, mình cảm thấy vui. Mình thực sự mình cảm ơn cô rất nhiều. Cảm ơn vì cô đã dìu dắt mình đến với thể thao, dìu dắt mình để mình lớn lên, mình tự trưởng thành, tự tin vào cuộc sống của mình và có thể tự nuôi sống bản thân mình. Cô cũng nhiều lần cô nói mình là cô yêu con, nhưng mình nhiều khi mình ngại, mình không dám thể hiện. Chưa bao giờ mình nói là mình con yêu cô nhiều lắm.